Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn giả lập firewall Palo Alto trên PNet Lab. Hiện tại thì phiên bản mới nhất là PanOS 10.2. Các bạn truy cập vào đường dẫn đọc s.paloaltonetwork.com. Sau đó search từ khóa QCOW2 ở ô tìm kiếm. Sau đó bấm vào link VM Series Firewall Hypervisor Support này. Ở link này các bạn bấm Ctrl F vào tìm kiếm từ QCOW cho nhanh. Đây là các phiên bản đang được hỗ trợ. Với OS chạy trên PNet Lab thì bản mới nhất hiện tại là 10.1 chứ không phải là 10.2. Để download thì các bạn vào link ở phía trên này. Tuy nhiên các bạn cần có tài khoản thì mới download được nhé. Bạn nào đã có tài khoản Palo Alto thì cứ đăng nhập vào và chọn download file QCOW2 như trong bảng này. Còn nếu các bạn có thiết bị vẫn đang còn license support thì các bạn có thể lấy serial này để đăng ký một tài khoản. Chọn Create My Account. Nhập email và tích vào CAPTCHA. Sau đó chọn loại thông tin mà các bạn có. Nếu có serial thì các bạn chọn dòng đầu tiên này và nhấn Submit. Sau đó nhập các thông tin cá nhân vào. Hai phần quan trọng nhất là serial và order number. Serial thì các bạn có thể lấy trên thiết bị, còn order number thì các bạn có thể hỏi bên cung cấp thiết bị. Hiện tại mình đang không có tài khoản và cũng không có thiết bị nào nên mình không hướng dẫn chi tiết phần này được. Quan trọng nhất thì là email và thông tin serial thôi. Còn nếu đang sử dụng các phiên bản VM trên Azure hoặc AWS thì các bạn chọn dòng thứ hai. Sau đó chọn loại cloud đang sử dụng. Các thông tin cần nhập thì cũng tương tự như với serial. Các bạn nhập serial của VM và CPU ID vào. Các thông tin này thì đều có trên portal của Azure hoặc là AWS. Sau khi tạo xong tài khoản thì các bạn download phiên bản mình cần về. Sau khi đã download OS về, các bạn tạo một thư mục với phần đầu là Palo Alto gạch ngang. Còn phần sau thì các bạn đặt thế nào cũng được. Mình thì hay đặt theo version cho dễ phân biệt. Move file vừa download về vào trong thư mục vừa tạo. Sau đó đổi tên file này thành hda.qcow2. Các bạn có thể add nhiều phiên bản khác nhau cũng được nhé. Như ở đây mình đang có 3 phiên bản 7, 8, 9. Mỗi phiên bản các bạn sẽ cần tạo một thư mục với phần đầu giống nhau là Palo Alto gạch ngang, phần sau thì khác nhau. Còn tên OS phía trong các bạn đặt giống nhau, đều là hda.qcow2. Sau khi tạo xong thư mục thì các bạn sử dụng FileZilla để upload các file này vào PNet Lab. Trên FileZilla tạo một section vào PNet Lab. Protocol chọn SFTP, host nhập IP trên PNet Lab. Nhập username và password vào nhấn Connect vào PNet Lab. Bấm dấu gạch đứng để quay trở lại thư mục gốc, sau đó truy cập vào thư mục OPT, UNetLab, Add-on, QEMU. Sau đó các bạn upload các thư mục vừa tạo lên. Mình sẽ upload 3 thư mục này cho 3 phiên bản mà mình muốn giả lập. Giờ thì các bạn sử dụng trình duyệt web đăng nhập vào PNet Lab. Vào menu System, System Setting,
bấm Fix Permission là xong. Mình sẽ tạo thử một firewall Palo Alto. Ở ô Image, các bạn chọn phiên bản muốn add. Vừa nãy mình upload 3 thư mục nên ở đây sẽ có 3 version tương ứng. Các bạn lưu ý là với Palo Alto thì console các bạn chọn là VNC nhé. Mục Ethernet, chọn số cổng mà các bạn muốn sử dụng để kết nối. Mặc định thì sẽ là 4 cổng, còn các thông số khác thì các bạn cứ để mặc định thôi. Bật thiết bị lên và console vào. Một lưu ý nữa là khi firewall hiển thị màn hình login thì các bạn cần phải chờ thêm một lúc nữa thì mới đăng nhập được nhé. Thông thường mình phải chờ đến khoảng 90 giây. Các bạn có thể đăng nhập thử trong khoảng thời gian này. Tài khoản mặc định thì sẽ là admin. Sau đó các bạn nối cổng MGMT của firewall ra cloud để đăng nhập bằng trình duyệt web. Mình sẽ add một network cloud 0 vào. Cloud 0 này tương ứng với card network adapter NAT trên VMware của mình. Các bạn nối với card nào thì đặt IP tương ứng với card đó là được. Chọn cổng là MGMT. Mình thấy PNet Lab tiện hơn EVE ở chỗ có thể kết nối link mà không cần shutdown thiết bị. Trước đây thì mình cũng dùng EVE nhưng mỗi lần thay đổi mô hình phải tắt thiết bị đi rất là bất tiện. Với OS khởi động nhanh thì không vấn đề gì, nhưng mà với OS khởi động chậm như của Cisco Nexus thì mất rất nhiều thời gian. Giờ quay trở lại console, các bạn truy cập vào mode cấu hình bằng lệnh config. Chuyển IP mode sang static, mặc định firewall sẽ nhận DHCP. Sau đó đặt IP cho cổng MGMT. Với Palo Alto thì các bạn cần gõ commit để thực thi cấu hình nhé. Ok, bây giờ các bạn có thể sử dụng giao diện web thông qua địa chỉ IP vừa cấu hình rồi nhé.
Phần hướng dẫn cấu hình Palo Alto thì Sentity Shop cũng đã có video hướng dẫn rồi. Các bạn có thể vào YouTube tìm kiếm từ khóa Palo Alto để xem nhé. Mình hướng dẫn cũng khá chi tiết các cấu hình cơ bản mà chúng ta hay triển khai ở đây rồi. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn để giả lập firewall Palo Alto. Nếu các bạn gặp khó khăn gì thì cứ comment bên dưới video để mọi người cùng khắc phục nhé. Đừng quên like, share và subscribe ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.